Đồ ăn tới đây. Dạ đây đây. Mời quý khách dùng. Xin mời Cán, mời Cán. Ăn đi. Mời tướng quân dùng. Rượu thịt ở quán này đúng là ngon hơn quán khác. Tướng quân nhất định sẽ thấy thích. Cứ ở hoài trong phủ tướng quân, ăn gì cũng thấy ngán rồi. Cũng may người có lòng, để ta cũng đỡ thèm. Nè uống đi. Tướng quân, mời ngài. Có thích khách. Chạy đi. Tướng quân yên tâm, có thuộc hạ ở đây. Cẩn thận đó. Có chừng. Tâm Kiều. Phim được dịch và lồng tiếng tại Là một phim người TV. Liêu. Tâm Kiều. Hàng tướng quân cần phải nhanh chóng cầm máu cho ông ta. Đa tạ đại hiệp. Đi thôi. Thuốc cầm máu. Cũng may là trên dao găm không có độc, mới may mắn giữ được mạng của ông ta. Đúng là trong cái rủi có cái mai. Còn nữa, ta chưa thỉnh giáo đại danh của đại hiệp. Tại hạ họ Chim, tên chỉ có một chữ, Chiếu. Thì ra là Chim đại hiệp. Chu phó tướng, còn không mau đa tạ Chim đại hiệp đi. Dạ. Nè, Tâm Kiều đã tạ ơn cứu mạng của đại hiệp. chu phó tướng không cần đa lễ. Chu phó tướng, người thay lão phu cán một đao này cũng thật là khó cho ngươi. Tướng quân đại nhân, thuộc hạ bị thương không tính là gì. Nhưng mà đại nhân đã bị kinh sợ. Thuộc hạ canh cánh trong lòng, cảm thấy hổ thẹn. Ta không sao mà. Cũng may có ngươi. Quả nhiên ta không nhìn lầm người. Người trung thành dũng cảm xả thân hộ chủ như vậy, lão phu thật sự cảm động vô cùng. Xin tướng quân đừng nói như vậy. Được tướng quân dốc lòng đề bạt, Tâm Kiều cảm kích vô cùng. Có thể bầu bạn cùng với tướng quân, cống hiến cho ngài, tận trung cho nước, đã là vinh hạnh không kể hết rồi. Thân là phó tướng của tướng quân, tính mạng thuộc hạ đã không còn là của thuộc hạ, mà là của tướng quân. Lúc nào thuộc hạ cũng có lòng quyết tâm và dũng khí, sẵn sàng chết vì tướng quân. Hay cho một hảo hán trung thành ái quốc. Hàng tướng quân có được tướng tài như vậy là may mắn của xã tắc, là phúc của bá tánh. Cha, nghe nói hôm nay cha bị ám sát ngoài tử lâu. Tiểu Vân, mau tới chào Chim đại hiệp đi. Chim đại hiệp. Tiểu nữ là Tử Vân. Xin chào Hàng cô nương. Tử Vân, hôm nay cha gặp sát thủ ở tử lâu, cũng may có Chim đại hiệp ra tay giúp đỡ. Nếu không, hậu quả khó mà lường được. Thì ra là vậy. Chim đại hiệp chính là ân nhân cứu mạng cha. Chim đại hiệp xin nhận một lại của Hàng tử Dân. Nè, Hàng cô nương không cần đa lễ như vậy. Lệnh tôn đại nhân là dũng tướng của triều đình. Người Liêu trước giờ coi ngài là cái gai trong mắt, chỉ mong làm sao lấy được mạng của ngài. Bất cứ con dân Đại Tống nào gặp phải chuyện hôm nay cũng sẽ đứng ra rút đao tương trợ. Chim mổ cũng chỉ là chuyện nên làm mà thôi. Chim đại hiệp khách sáo rồi. Thích khách người Liêu đó cũng không phải hạng tầm thường đâu. Nếu Chim đại hiệp không có võ công siêu quần, khinh công hơn người, chắc không thể giết được thích khách rồi. Chim đại hiệp võ công cái thế, ngày sau nhất định phải thỉnh giáo mới được. Hàng cô nương, danh hiệu Thiền Châu đệ nhất gia cũng không phải dễ dàng có được. Phải là Chim mổ thỉnh giáo Hàng cô nương mới đúng. Không biết Chim đại hiệp nhà ở nơi nào? Chuyến này tới Thiền Châu, vợ con trong nhà có cùng tới đây không? Chim mổ bốn bể là nhà, phiêu bạt bên ngoài. Tới nay còn chưa thành hôn, sao có vợ con được? Còn chưa thành hôn sao? Vậy thì quá tốt rồi. Ý ta nói, cậu có thể yên tâm ở lại trong phủ để ta chiêu đãi một phen. Chúng ta uống cho thật sảng khoái, không sai không về.
Hay cho câu không sai không về. Đại nhân, Triển hộ vệ. hôm nay thuộc hạ tới Tửu Lầu, tình cờ cứu được Hàn tướng quân. Được Hàn tướng quân tán thưởng, đồng thời còn hết lòng mời thuộc hạ về phủ thiết đãi, coi như thượng khách. Như vậy xem ra hôm nay Triển hộ vệ có thu hoạch rồi. Ngoài ra còn một chuyện đáng nhắc tới, chính là phó tướng của Hàn gia Chu Tâm Kiều. Người này có bầu nhiệt quyết trung thành bảo vệ chủ, thề chết tận trung với quốc gia. Làm quen được bằng hữu như vậy cũng là thu hoạch lớn nhất trong chuyến đi này. Ồ, có hảo hán như vậy à? Bổn phủ cũng hy vọng được gặp người này một lần. Ngoài ra thuộc hạ biết được từ chỗ Chu phó tướng, thiên kim của Hàn gia Hàn Tử Dân và công tử Tiêu gia Tiêu Chính Hạo cũng thực sự đang yêu nhau sâu đậm. Nghe cách nói của ông ta, hình như cũng khá là thông cảm cho hai người họ. Nếu vậy thông qua người này, có thể hy vọng giúp đỡ cho hai nhà Tiêu Hàn kết thành thông gia. Thuộc hạ cũng đang có ý định này. Trời ơi, gì vậy? Tỷ võ gì vậy? Tỷ võ đây. Tỷ võ Vậy vậy? mẹ còn giữ độc giật cái coi. Tỷ võ chiêu thân. Tỷ võ chiêu thân. Kim tiểu thư Hàn gia muốn tỷ võ chiêu thân. Bà chàng này có nhiều chiêu trò thật đó. Vậy tốt mà, Hàn cô nương vừa đẹp lại vừa giỏi, ta cũng muốn đi thử sức. Huynh, e rằng huynh không phải đối thủ của cô ta, nhưng võ công của ta đi tỷ thí chắc còn hy vọng đó. Mê muội vì sắc đẹp, toàn là đàn ông thối. Là tỷ võ chiêu thân đó. Nè. Tỷ nhân muốn tỷ võ chiêu thân, sao lại như vậy được? Không thể nào đâu. Trời ơi, chạy đâu chạy dữ vậy không biết nữa. Tỷ võ chiêu thân à? Còn nói dối làm chi? Tam thúc à, người nói mấy người Hàn gia đó không phải biết phiền hay sao? Mới kết thúc đại hội tỷ võ hàng năm, lại đòi tổ chức tỷ võ chiêu thân, từ sáng tới tối, giống như chỉ để chứng minh Hàn gia bọn họ võ công cao cường. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, không biết trên trời có trời, trên người có người. Ê, Triển đại ca, huynh lên đó đánh với bọn họ, đánh cho Hàn tử dân đó biết ai mới là võ công cao cường, phải ôm đầu bỏ chạy, để cho họ từ nay về sau đừng có lúc nào cũng tỷ võ. Ta đi tỷ võ chiêu thân, lỡ như ta đánh thắng Hàn Tử Dân, chị thì phải cưới cô ấy rồi. Kỳ quá. Bà quản gia, ta không có ý nói vậy mà. Huynh tuyệt đối đừng có hiểu lầm. Huynh không thể lên lôi đài, không thể tỷ thí được. Hàn tử dân đó là cái thá gì chứ, sao đáng cho huynh đích thân ra tay. Người muốn ta đi là cô, không cho ta đi cũng là cô. Ta thật hết cách với cô rồi. Bà quản gia, đáng tiếc. Có điều không biết ai đã nghĩ ra kế sách tỷ võ chiêu thân này đây. Mục đích của họ là gì? Đại nhân, nơi này ưa thích võ nghệ, còn Hàn tướng quân yêu võ công như mạng. Ông ta tìm rễ, điều kiện hàng đầu phải là võ công cao cường. Triển hộ vệ, theo người phán đoán thì Tiêu Chính Hạo có thể đánh thắng lôi đài hay không? Theo thuộc hạ thấy thì võ công của Tiêu Chính Hạo đúng là không tầm thường. Nếu không có gì bất ngờ, cậu ta chắc chắn có thể thuận lợi đón được gia nhân. Bất ngờ đó chính là huynh rồi. Nếu huynh không tham gia, vậy Tân Lan tất nhiên là hắn thôi. Bao Hoàng, còn 7 ngày nữa là tới ngày tổ chức tỷ võ chiêu thân. Thời gian 7 ngày này là rất quan trọng. Triển hộ vệ, trong 7 ngày này cậu phải lợi dụng giao tình với Hàn tướng quân để tới thăm dò xem thử có gì bất thường không. Rồi chúng ta mới quyết định nên làm gì. Dạ. Hàn tướng quân. Để Chim đại hiệp chờ lâu, thật là không phải rồi. Hàn tướng quân xin đừng khách sáo. Hồi nãy Chim mổ cũng thấy tướng quân đang chỉ dạy các đệ tử tập võ, nên không dám tới làm phiền. Đó là Ngọc Long, cháu trai của lão phu. Người một nhà không cần như vậy. Lần sau Chim đại hiệp có tới, cứ báo cho lão phu biết, chứ đừng ngồi chờ như vậy nữa. Mời. Lần này tỷ võ chiêu thân, chắc là Cù công tử nắm chắc phần thắng rồi. Làm gì có chuyện đó. Thật ra, lần tỷ võ chiêu thân này ta bày ra là vì Chim đại hiệp đó. Gì ta? Chứ còn sao nữa. Cậu là ứng cử viên, con rể lý tưởng nhất trong lòng của lão phu. Chẳng qua là để thuyết phục Ngọc Long, cho nó tâm phục khẩu phục, mới phải ra hạ sách này.
Tới lúc đó, trước sự chứng kiến của bá tánh, cậu đánh thắng giành được mối nhân duyên này. Vậy Ngọc Long cũng không thể oán trách gì ta được nữa. Hàng tướng quân ưu ái tại hạ như vậy, tại hạ thực sự không dám nhận. Hả? Chẳng lẽ cậu chê con gái ta không xứng với cậu sao? Không phải. Đương nhiên là không phải rồi. Ta cũng biết là không phải. Điều kiện của Tử Vân thật sự là trời sinh một đôi với chim đại hiệp rồi mà. Từ ngày hôm đó ở Tử Lâu, sau khi cậu cứu mạng của lão phu rồi, trong lòng lão phu đã âm thầm quyết tâm như vậy. Mà nay tâm nguyện của ta đã sắp trở thành hiện thực rồi. Trong lòng ta rất vui. Thật không sao kể xiết. Chim đại hiệp, cậu còn điều gì chưa hiểu rõ hay không? Hàng tướng quân, tại hạ vẫn có chuyện quan trọng phải làm. Xin phép cáo từ. Ê! Thì ra là Hạng tướng quân có ý chọn ngươi làm rể. Dạ. Vậy Triển đại ca, huynh có đồng ý sẽ lên lôi đài không? Sao ta có thể đồng ý được chứ? Vậy tốt quá rồi. Đồng ý đi. Hả? Tại sao vậy Tam Thúc? Người không thể lấy chung thân đại sự của Triển đại ca ra giỡn như vậy được. Nếu vì ra án mà phải hy sinh Triển đại ca, làm cho con... Dù sao thì Tam Thúc, người vừa không công bằng cũng không liêm chính. Con không phục. Con không phục đâu. Bao Hoàng, con còn quậy nữa thì con ra khỏi phòng này cho ta, không được nghe nữa. Triển hộ vệ, lúc nãy ngươi có nói là ngươi tận mắt nhìn thấy Hạng tướng quân đang chỉ dạy Cù Ngọc Long luyện võ. Dạ đúng đại nhân, thuộc hạ đã nhìn thấy tận mắt. Đây đúng là điều mà ta đang lo lắng. Ta chỉ sợ Hạng tướng quân đề phòng Tiêu Chính Hạo giành chiến thắng, nên mới hạ quyết tâm tới cùng, truyền tuyệt kỹ độc môn cho Cù Ngọc Long kia. Lúc đó Tiêu Chính Hạo muốn thắng trên lôi đài e rằng khó khăn. Đại nhân sáng suốt, đây cũng là điều mà thuộc hạ lo lắng. Triển hộ vệ sẵn sàng chờ lệnh, xem tình hình trên lôi đài ra sao rồi quyết định. Dạ đại nhân. Xem tình hình rồi quyết định là sao? Rốt cuộc là phải xem tình hình gì hả Triển đại ca? Tiểu Dân, đã trễ rồi sao muội còn chạy ra đây? Muội lo cho huynh mà. Đã lâu lắm rồi huynh không có dùng đao. Trong thời gian ngắn như vậy, muội không dám chắc là huynh có thể lấy lại công lực ngày trước không. Muội thấy bác phong đao pháp của ta so với trước kia thế nào? So với ngày trước tiến bộ hơn rất nhiều. Nhưng mà huynh vẫn không thể khinh địch, không được lơ là dù là một khắc. Theo muội được biết, mấy ngày này Ngọc Long biểu ca cũng trốn đi luyện võ liên tục không ngừng. Huynh phải cẩn thận hơn đó. Ý muội nói hắn cũng sẽ lên lôi đài, nhưng mà vấn đề là hắn không phải đối thủ của huynh mà. Huynh tuyệt đối không được lơ là. Nếu như muội đoán không lầm thì huynh ấy nhất định đang luyện lịch tuyết kiếm pháp gia truyền nhà muội. Cái gì? Lịch tuyết kiếm chuyên đối phó với bác phong đao? Cho nên muội mới ra đây để cùng huynh tập luyện, so chiêu một phen.
để huynh làm quen với kiếm pháp này. Lúc đó, dù cho Ngọc Long biểu ca có luyện thành lịch tuyết kiếm pháp thì cũng không thể làm gì được huynh. Được. Trời ơi trời, Hoàng tiểu thư à, đã trễ lắm rồi. Sao cô còn chạy tới phủ hàng tướng quân làm cái gì? Đương nhiên là ta phải tìm Hàng Tử Dân rồi. Ta phải hỏi cô ta. Ta phải đi hỏi cô ta. Tỷ võ chiêu thân là muốn bày trò gì? Chuyện này rõ ràng là để dụ dỗ đàn ông mà. Bà quản gia, ông cũng biết mà. Tất cả đàn ông ở nơi này á, giờ ai cũng đang so tay chuẩn bị chảy nước miếng thèm thuồng, không lo chuyện gì khác ngoài chờ tới ngày tỷ võ đó thôi. Hey, ta đã nói với cô rồi, sau kinh nghiệm lần trước người ta nhất định không để cho cô bước chân vào trống đâu. Bọn họ không cho ta vô trong. Đúng vậy. Vậy cũng có sao đâu. Ta sẽ leo vô trong. Cô leo hả? Hoàng tiểu thư hả? Hoàng tiểu thư nè. Mau qua đây phụ ta. Trời ơi, ta phụ cô rồi. Ai phụ ta đấy? 1, 2, 3. Trời. Bao lên, Đầu của ta, trời ơi. Đầu của ta, cô nhẹ thôi. Đầu của ta nè. Bao quản gia, ông bao lên đi. Trời đất ơi, đầu của ta. Nhẹ thôi, đầu ta nè. Có người tới kìa. Có người tới. Sao ông lại làm vậy chứ? Ông đi rồi ta phải làm sao đây? Tiểu Dân, muội về rồi. Huynh ở đây làm gì? Tính hù người ta sao? Ta sợ muội ra ngoài nửa đêm rồi bị người ta ăn hiếp. Còn chưa thấy muội trở về, lòng ta không yên. Huynh lo đi luyện công đi, đừng có xen vào chuyện của ta. Tiểu Dân, muội có thể giấu cha muội, giấu được người ngoài, nhưng không thể qua mắt được ta. Muội thành thật nói ta biết đi, muội với tên họ Tiêu kia lén lút qua lại bao lâu rồi? Cái gì mà lén lén lúc chứ? Huynh ăn nói cho đàng hoàng đi. Muội bị vạch trần, thẹn quá giận không trả lời được chứ gì. Ta không cần thiết phải trả lời câu hỏi không đâu của huynh. Rõ ràng muội lén đi gặp hắn. Muội còn truyền cho hắn kiếm pháp của Hàng gia nữa phải không? Muội làm mất mặt tất cả người Hàng gia rồi. Huynh theo dõi ta sao? Ta chỉ muốn tốt cho muội. Ta sợ muội làm chuyện sỉ nhục cả gia tộc. Huynh đúng là đồ tiểu nhân mà. Hả? Muội vì tên đàn ông đó mà khinh thường ta. Muội đối xử với ta càng lúc càng lạnh nhạt, thậm chí còn sỉ nhục ta, động thủ đánh ta. Muội không sợ ta nói chuyện này cho cha muội biết sao? Huynh nói đi. Chỉ cần huynh dám nói ra một chữ, ta sẽ chết tại đây cho huynh xem. Muội vì hắn mà không màng tới mạng sống của mình. Ta không tin là ta không bằng hắn. Ta sẽ chứng minh là ta tài giỏi hơn. Ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Là Ngọc Long phải không? Còn đang nói chuyện với ai vậy? Cha. Dượng. Thì ra là Tử Dân. Sao mới thấy cha tới là không ai nói gì hết vậy? Cha, con đang so tài với biểu ca. Không còn gì nữa. Vậy con về phòng trước đi. Ai đó? Cô chừng. Cẩn thận, từ từ thôi. Từ từ thôi. Ây da trời. Nhanh lên, chạy đi. Nhanh lên. Ai đó? Hắn chạy mất rồi. Là kẻ nào vậy? Hắn có mục đích gì? Truyền lệnh xuống dưới, canh chừng nghiêm ngặt. Ngài tỷ võ chiêu thân cũng sắp tới rồi, tuyệt đối không được có sơ sót gì đó. Dạ. Tam thúc, không có sai đâu. Hung thủ nhất định chính là hắn. Cù Ngọc Long, hắn đã quen thô bạo với các cô nương rồi, còn dùng vũ lực cưỡng bức xong lại giết người diệt khẩu. Nhạn Nhi chính là bị tên hái hoa độc ác này bức hại. Hung thủ nhất định chính là hắn. Đúng vậy, lão gia. Ta cũng tận mắt thấy loại người như hắn nhất định là phải bắt về quy án trị tội cho rồi. Bảo Hưng, tại sao ông cũng hùa theo vậy hả? Dạ. Ta kêu ông canh chừng Hoàng tiểu thư, chứ không kêu ông theo nó đi vào đầm rồng hang hổ quậy phá. Tam thúc, nhưng con nói thật hết mà, không có nửa câu dối trá. Triển đại ca, huynh phải ủng hộ ta, phải tin tưởng ta. Nói thật, Hàng Tử Dân đó sống hay chết cũng đâu phải chuyện của ta. Cô ta bị Cù Ngọc Long đó bức hại rồi, thì huynh không cần phải tham gia tỷ võ chiêu thân gì đó nữa, đúng không? Mắc gì ta phải lo lắng cho an nguy của cô ta. Chỉ tiếc là ta trời sinh đã có lòng hiệp nghĩa rồi, nên không thể ngồi yên nhìn hung thủ tiếp tục hành hung, tiếp tục hại người khắp nơi, tàn bạo mất nhân tính, bức hại người vô tội.
Đại nhân, theo lời Bao Hoàng nói thì Cù Ngọc Long quả thực là có chỗ đáng nghi. Chỉ dựa vào lời một phía của Bao Hoàng thì không đủ dùng làm chứng cứ. Chỉ có thể nói Cù Ngọc Long là một manh mối. Chúng ta có thể to gan đặt ra giả thuyết, nhưng mà phải cẩn thận tìm bằng chứng. Hơn nữa, đứng trước pháp luật người người bình đẳng. Chúng ta phải làm thế nào để không phạm sai lầm mới được. Thuộc hạ đã biết. Bao đại nhân à, ngài kêu hạ quan làm sao không nhức đầu. Khó khăn lắm, đại hội tỷ võ năm nay mới kết thúc yên ổn. Bây giờ lại thêm một cái tỷ võ chiêu thân đó. Chiêu thân chỉ là giả mà thôi, còn tỷ võ cái này mới là thật đó. Ha, vậy thì đúng rồi. Tri phủ đại nhân, ngài phải nhanh tới đó, dỡ luôn cái lôi đài đó luôn đi cho rồi. Ra lệnh bọn họ không được lên lôi đài đánh, để tránh gây họa. Đi dỡ lôi đài là không còn gì để lo. Đạo làm quan là phải biết cách dùng trí tuệ, dùng sách lược đi tháo gỡ những ân oán, chứ không phải là dùng cách đề phòng dân chúng như vậy. Bằng không, người dân còn cần quan phụ mẫu ở địa phương làm gì? Bây giờ điều hạ quan lo lắng nhất là Tiêu gia công tử Tiêu Chính Hạo đó cũng sẽ lên lôi đài tỷ võ. Rồi Tiêu tướng quân đứng dưới đài thấy được, nhất định sẽ nổi giận cho coi. Tiếp theo đó nghe không, Tiêu Chính Hạo lại đánh bại hết tất cả anh hùng hảo hán, giành được thắng lợi. Trời ơi, mệt lắm. Vậy là Hàn tướng quân cũng sẽ nổi giận đó. Hàn tướng quân nổi giận thì sẽ không chịu thua đâu. Hàn tướng quân không chịu thua thì Tiêu tướng quân sẽ nổi giận. Tiêu tướng quân nổi giận thì Hàn tướng quân lại càng giận ông ta hơn. Cha, ông trời ơi, bên này nổi giận lôi đình, bên kia nổi trận lôi đình, tiếp sẽ đánh lộn, còn khủng khiếp hơn là đánh nhau với người Liêu nữa. Chính vì lẽ đó, Dương đại nhân, bổn phụ mới phải căn dặn ông tăng cường nha dịch, cảnh giới nghiêm ngặt, đề phòng tới lúc đó hai bên không kiềm chế được gây rối, gây bất an cho tất cả bá tánh Thiền Châu. Hạ quan tuân lệnh. Triển hộ vệ. Đại nhân, Về đi. Tỷ võ chư thân bổn phụ cũng không tiện có mặt. Ngươi tự mình cân nhắc thiệt hơn. Tới lúc ngươi cần ra mặt thì cũng không thể từ chối. nhưng mà đại nhân, cái này không chỉ có tỷ võ mà còn có chiêu thân. Hàng phủ. Mau tới coi đi, sắp tỷ võ rồi, toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên, sắp tỷ võ rồi, nhanh lên. Nghe nói là tỷ Tới coi đi. thân đó. Sắp tỷ võ rồi. Mấy trận này sẽ quyết liệt đến đây nè. Chắc là không Nhanh lên, có tỷ võ kìa, nhanh lên. Chà, hoành tráng Sắp rồi. Nhanh lên, sắp có tỷ võ chiêu thân đó. Đi coi thử đi. Đứng yên coi. Thưa các vị, đa tạ các vị đã tới đây tham gia đại hội tỷ võ chiêu thân. Tại hạ Hàn Quy Viễn, cư ngụ ở Thiền Châu. Dựng lôi đài ở đây, một không cầu danh, hai không mưu lợi. Chỉ vì tiểu nữ đến tuổi cập kê mà chưa tìm được phu quân. Nó đã từng có nguyện vọng là không cần phu quân giàu có, chỉ mong là một hảo hán võ nghệ siêu quần. Hay lắm. Tuyệt vời, hay lắm. Rất hay, tuyệt vời. Thiền Châu là nơi hòa hổ tàng long, cao nhân hiệp sĩ đông đảo. Ai vẫn chưa thành thân đều có thể bước lên võ đài đánh bại mọi người. Sau đó nếu thắng được tiểu nữ một chiêu một thức, tại hạ sẽ bằng lòng gả tiểu nữ cho người đó. Được lắm. Hay lắm. Hay lắm. Không có ai lên tỷ võ không hả? Chắc chắn là phải Tỷ võ bắt đầu. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay quá. Trời ơi, thầy chủ cũng lên thấy sợ gì vậy? Sao? Các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lên đây kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng ca không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Lên tỷ võ hả? Mời hai vị. Có quà thượng đánh Người được. ơi, Tu hành lên đây tỷ võ làm gì?
Muốn cưới vợ kìa. Hay quá, võ công cao cường. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Ôi chà, anh hay quá. Thắng rồi. Thua rồi. Hay quá. Lợi hại quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàng cô nương, xin chỉ giáo. Chào chú. Có người Có lên ta. tên đỏ kìa. Hay lắm. Nữa kìa. Hey. Đúng là anh Tuấn Tiêu soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là lịch tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỉ võ cùng tỷ dân cô nương, phải qua cửa của ta trước. Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh không cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. Nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Ý trời ơi. Chà, Sao nó thua rồi. Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng. Võ công tiến bộ thần tốc. Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Có ai dám lên đây nữa không? Có ai nữa không? Còn ai dám lên nữa không? Ai đâu. Hả? Lên mau đi. Quýnh hay Rồi quá không ha. ai là ổng Thắng rồi sao? dễ sợ Đánh luôn võ kia đó. hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa Đúng đâu. rồi, không biết còn ai không ta. Đánh hay lắm. Lên đi. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ và hàng cô nương tại đây. Không quay hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Rồi. ai lên nữa, vậy người ta Hay thắng là rồi. Quynh lên đi. Anh Đại đi. Trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay lắm. Gì để hiệp ý, ông này quen quá trơn nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Không biết võ Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có giỏi thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi. Chính Hậu. Chính Hậu. Tử dân. Tiểu thư, Túc Túc. Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính Hậu. Thua luôn rồi. Thiếu gia. Thiếu gia. Chú ý thời gian của con đó. Thiếu gia. Thiếu gia. Còn ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời hạng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ai vậy? Gì kia lại? Ôi, võ công cao cường Hay quá. lắm. Lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm. Cái này sao lắm kìa ta. Người này hay quá. Không tới vậy. Quá. Này có vẻ lợi hại. Không phải vùng này. Không biết là ai Không luôn. biết ai Không nữa. biết là ai. Vụ này hay nghe. Thúc Thúc. Người đã nói là Chim Đại Hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Anh Tuấn Tiêu soái. Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm. Quá được rồi. Lợi hại Quá quá. đi. Quá đi. Người lạ đã thắng rồi Người đẹp kìa. trai mà vừa đánh Đánh hay hay nữa. thiệt á. Đánh Đúng đẹp là quá trời đẹp lợi luôn. hại. Không biết vị cao thủ này tên là gì ha. Hay thiệt. Chim Đại Hiệp. Đúng là võ công cao cường. Chim Đại Hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao.
Tử Vân, Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi. Hay lắm, đánh đi. Đánh luôn kìa. Đem kiếm. Lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Biết gì tiểu cô Để nương coi ai chạy thắng. lại cũng Lợi hại quá. Trận này hay nè. Người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. bớt nó nhảm đi. Trời đất ơi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Ủa chuyện gì kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Sao? Triển đại ca. Sao? Ê, Triển đại ca. Ôi quá hả? Võ chưa hơn sao mạnh như vậy? Cùng là sao? Ôi, sao mà có chuyện vậy? Thôi đi về. Hết chuyện rồi, đi về. Chính Hạo. Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàn bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trung độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bao đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàng gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàng gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàng tướng quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ? Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh, Đại nhân, ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. dạ, học trò đi ngay lập tức. Mời hai vị. Phu nhân, tri phủ đại nhân đưa một vị đại phu tới cho chúng ta đây nè. Con trai chúng ta có thể được cứu rồi. Đại phu, cầu xin ông nhất định phải cứu con trai ta. Ta cầu Xin yên tâm, ông. ta nhất định cố gắng hết sức mình. Để ta bắt mạch cho lệnh công tử trước. Chính Hạo. Sao rồi đại phu? Con trai ta có hy vọng không? Lệnh công tử trúng loại kịch độc này hiếm có trên đời. Nếu như không có thuốc giải của Hàng gia, thực sự là không thể cứu. Vậy phải làm sao đây? Tại hạ có một cách này tạm thời, coi như giảm bớt chất độc trong cơ thể công tử. Ít nhất có thể kéo dài thêm tới 10 ngày. Sống thêm ngày nào hay ngày đó. Đại phu, hãy mau chữa trị cho con trai của ta đi. Đại phu, vậy thì 10 ngày sau đó, con trai ta có phải cũng vẫn không tránh khỏi cái chết không? Đừng có suy nghĩ nhiều như vậy. Cứ để Tiêu công tử dùng thuốc trước, giảm bớt đau đớn cho cậu ấy trước đi. Tri phủ đại nhân nói rất đúng. Mời. Cả công tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của Hàng gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàng tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao.
Thuộc hạ chỉ lo là hàng tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân, trịnh trọng xin lỗi Hàng tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình, sẵn đó thăm hỏi Hàng cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Thiền Châu. Triển đại ca, huynh đi đâu vậy? Ta vẫn luôn ở đây. Còn cô, đi đâu vậy? Ta lo cho huynh mà. Có phải huynh lại định đi tìm Hàng cô nương đó không? Cô thông minh lắm, đoán là trúng liền. Đúng là ta đang đi tìm Hàng cô nương. Lúc tỷ võ chiêu thân ta đã đùa giỡn với cô ấy, để cho một thiên kim đại tiểu thư mất hết thể diện. Ta sợ cô ấy nhất thời nghĩ không thông định tự sát. Nếu vậy ta có lỗi với cô ấy rồi. Vậy chẳng lẽ huynh không sợ ta đòi tự sát sao? Ta giỡn với cô như vậy thôi. Thật ra ta phải đi tìm Hàng tướng quân, xin thuốc giải cứu mạng Tiêu công tử. Vậy ta đi chung với huynh. Cho ta vào trong. Ta nhất định phải gặp tướng quân các ngươi. Không được. Các ngươi đi thông báo, nói ta là phu nhân của Tiêu Quyền. Không được đâu. Tướng quân có lệnh không gặp người của Tiêu gia các người. Bà đi về đi. Có chuyện gì? Hàng tướng quân. Thì ra là bà Tiêu phu nhân. Đúng vậy, là ta. Hàng tướng quân, chắc ngài cũng không quá ngạc nhiên. Chắc ngài cũng đoán ra được ta tới đây mục đích là gì. Đúng là thời thế thay đổi không ai lường trước được. Tiêu gia các người bây giờ phải tới đây hạ mình cầu xin Hàng mỗ đó. Ngài nói rất đúng. Con trai của ta đang lâm nguy. Vì cứu mạng con trai, ta chấp nhận lời cầu xin. Xin ngài hãy cho ta thuốc giải. Ta sẽ cảm kích ơn nghĩa trọn đời. Cho bà thuốc giải à? Sao bà ngây thơ quá vậy? Con trai của bà dụ dỗ con gái của ta vẫn chưa tính sổ với nó. Bây giờ nó rơi vào kết cục trúng độc sắp chết là tại sao? Là tại tội của nó đáng chết. Chính Hạo và lệnh ái cho dù có lén lút yêu thương nhau cũng là chuyện hai bên tình nguyện. Sao có thể chỉ trách con trai của ta thôi? Cho dù là con trai ta thực sự có hành động dụ dỗ gì, cũng không tới mức phải chết như vậy. Vậy ý của bà là con gái ta dụ dỗ con trai của bà sao? Ta không dám nói như vậy. Ta chỉ là... Ngoài miệng bà không nói như vậy, nhưng trong lòng bà đang nghĩ như vậy đó. Tiêu phu nhân, chúng ta không còn gì để nói với nhau nữa. Mời về cho. Hàng tướng quân, ta quỳ xuống cầu xin ngài có được không? Chính Hạo nó bây giờ toàn thân lạnh run, rên rỉ không ngừng. Ta thấy nó đau đớn như vậy. Ta là người làm mẹ thật sự, là lòng đau như dao cắt. Hàng tướng quân, ta cầu xin ông đại từ đại bi, ông tội nghiệp cho tâm lòng của người làm mẹ như ta đi có được không? Ông đừng nhẫn tâm như vậy. Ta nhẫn tâm như vậy đó thì sao? Ta vô tình như vậy thì sao chứ? Ta muốn làm cho Tiêu gia các người nếm thử nỗi đau mất con giống như ta. Con trai của ngài phi dân là chết ngoài sa trường hy sinh vì nước. Sao ngài có thể đổ hết tội lên đầu của Tiêu gia chúng ta chứ? Còn không thì như vậy, ngài hãy giết ta đi, ta đền mạng cho. Ngài đừng tìm con trai ta. Con trai ta là vô tội. Để ta thay nó, ta đền cho các người một cái mạng được chưa? Có được không Hàng tướng quân? Có được không? Có được hay không vậy Hàng tướng quân? Đi đi, mau đi, Hàng tướng quân, Hàng tướng quân, đi cái bà này, Hàng tướng quân. đi về đây cái bà này. Phu nhân ơi. Đó là Tiêu phu nhân phải không? Làm ơn Tiêu phu nhân, con trai sao bà lại quỳ ở đây? Mau đứng lên đi. Ta muốn thuốc giải. Ta muốn cứu con trai. Ta không hiểu nổi trên dưới Hàng phủ này không có ai là người tốt hết. Một người mẹ ở đây khóc tới đứt ruột như vậy mà bọn họ lại thấy chết không cứu. Tiêu phu nhân, để chúng ta đưa bà về trước. Đừng nên dầm mưa ở đây. Chuyện thuốc giải để ta nghĩ cách. Hôm nay mà ta không lấy được thuốc giải, ta không về đâu. Tiêu phu nhân, Hàng tướng quân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân. Ta đã dặn dò bao nhiêu lần kêu bà đừng có đi rồi, mà bà không chịu nghe. Bây giờ thấy chưa, thuốc giải cũng không lấy được.
Hắn cố tình muốn để con chúng ta chết rồi. Bà còn đi xin làm cái gì? Bà không thấy tự rước nhục vào thân sao? Bà còn giấu ta, làm tới chuyện như vậy nữa. Bà muốn ta phải làm sao đây? Bà không muốn để ta sống nữa đúng không? Tiêu tướng quân, Tiêu phu nhân vì đau lòng quá độ nên mới bị ngất đi thôi. Bây giờ bà ấy khó khăn lắm mới tỉnh lại được. Cũng nên nghĩ cho sức khỏe của bà ấy. Đừng trách móc bà ấy nữa. Hai vị đây là... Ta tên Ba Hoàng, còn đây... Tại hạ họ Chim, tên Chiếu. Chúng ta là bằng hữu của vị công tôn đại phu lần trước chữa trị cho Tiêu công tử. À, vậy thì đa tạ hai vị. Xin mời ngồi. Coi mấy người, ai nấy chỉ biết than ngắn thở dài, không có hy vọng gì hết trơn. Ta mà là mấy người thì sẽ đi bắt sống tên khốn kiếp Cừu Ngọc Long đó. Hắn chính là kẻ đầu sỏ gây ra tất cả mọi chuyện. Bắt hắn về làm con tin, đổi thuốc giải, còn có thể báo thù cho Nhạn Nhi nữa. Báo quan, Nhạn Nhi. Cô nói như vậy nghĩa là sao? Cô nói Nhạn Nhi là do Cừu Ngọc Long sát hại hả? Thì ra hắn chính là hung thủ. Các người không cảm thấy hắn là kẻ đáng nghi nhất sao? Báo quan, Hắn... nè, cô nói đi. Ta muốn biết hung thủ là ai. Hay, đúng rồi đó. Sao lại không cho ta nói chứ? Mấy người coi Cừu Ngọc Long đó tác hoài tác quái, ỷ thế hiếp người đúng không? Rõ ràng hắn là hạng ăn chơi không ra gì, nhìn thôi cũng thấy đáng ghét rồi. Còn nữa nha, hắn còn cưỡng ép người khác, ức hiếp con gái nhà lành. Mấy người nói có phải hắn rất đáng hận không? Còn nữa nha, trên hổ đầu câu có bôi độc. Người muốn lấy mạng Tiêu công tử ngoài hắn ra thì còn ai nữa? Đừng nói nữa mà. Cừu Ngọc Long, người sát hại Nhạn Nhi, còn làm hại con trai ta. Người đúng là đồ độc ác. Tiêu tướng quân, tất cả chỉ là suy đoán của một mình Bao cô nương thôi. Cừu Ngọc Long, ta quyết không tha cho ngươi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hàng phủ. Chim Mổ bái kiến Hàng tướng quân. Cuối cùng cậu cũng tới. Lão phu chờ một lời giải thích của cậu lâu lắm rồi đó. Chim Mổ học không thành tài, võ nghệ kém cỏi, bại dưới tay lệnh ái. Phụ lòng kỳ vọng của tướng quân dành cho ta thật sự hổ thẹn, cho nên hôm nay mới tìm gặp tướng quân tạ tội. Mong tướng quân đừng trách. Ăn nói lung tung. Lão phu tập võ cả đời. Cậu dùng chiêu thức và tư thế gì? Lão phu nhìn qua một cái là biết ngay. Cậu rõ ràng không muốn thắng trên lôi đài. Mục đích của cậu là ngăn cản Ngọc Long chiến thắng. Cậu nói đi, thật ra cậu là ai? Cậu có mục đích gì? Lão phu không thù không oán với cậu, sao lại đối xử với ta như vậy? Đúng, người nói rõ ràng. Cừu Ngọc Long ta đắc tội gì với ngươi? Tại sao ngươi cố ý phá đám, phá hoại nhân duyên của ta? Nè, họ Cừu kia, ngươi ăn nói cho đàng hoàng. Ngươi là hạng lưu manh đầu đường xó chợ, ác bá địa phương, ai thấy cũng phải giết hết. Chim đại ca giữa đường gặp chuyện bất bình, hành hiệp trượng nghĩa, đứng ra thay bá tánh địa phương, đòi lại công bằng thôi. Giờ sao, ngươi thua mà không tâm phục khẩu phục hả? Được thôi, vậy thì đánh lại một trận đi. Tới đây, ta không sợ ngươi đâu. Ta hiểu ra rồi. Cô chính là kẻ ngày hôm đó muốn dùng mấy món vỏ mèo quà của mình dỡ bản hiệu Thiện Châu đệ nhất gia của nhà ta. Đúng lúc đó ta nghi ngờ cô là gian tế của Tiêu gia. Chu thúc thúc, ta nhớ lúc đó người có chung suy nghĩ này với ta, có đúng không? Ta đã thấy lạ rồi. Chim đề hiệp sao lại cùng ra vào với gian tế của Tiêu gia vậy? Còn gì mà chưa rõ ràng? Dượng, cái kẻ tên Chim Chiếu này chắc chắn là cùng một vụ với Tiêu gia rồi. Hắn do Tiêu gia phái tới để phá hoại lôi đài, làm cho con mất mặt, cố ý muốn làm cho Hàng gia không dám ngẩng đầu trước mặt bá tánh Thiền Châu nữa. Chim Chiếu, cậu giải thích thế nào đây? Hàng tướng quân, thật ra ta cùng với Bao cô nương đều ở nơi khác tới đây. Chúng ta chỉ dựa vào một bầu nhiệt quyết để hành tẩu giang hồ. Cũng có thể do chúng ta lo chuyện bao đồng nên chọc giận các người. Hy vọng ngài thông cảm cho. Rõ ràng là tới để gây chuyện thị phi, hại con gái ta mất danh dự, hạ nhục danh hiệu đệ nhất gia của Hàng gia. Cậu nói lão phu làm sao nuốt trôi cục tức này được? Hàng tướng quân, vào ngày tỷ võ chiêu thân, Chim Mổ vì nhìn thấy Tiêu công tử trúng độc, vì hòa bình giữa hai gia đình trong lúc nóng lòng nên mới bạo gan nhảy lên lôi đài. Xin để tại hạ nói một lời thẳng thắn tại đây. Dùng độc tỷ võ tất nhiên là người trong giang hồ chấp nhận được, nhưng dù sao cũng không quang minh lỗi lạc. Không biết theo Hàng tướng quân có đúng vậy không? Cậu nói vậy cũng đúng, nhưng mà ân oán giữa hai nhà Tiêu Hàng sao cậu có thể hiểu được chứ? Có thể Chim Mổ không hiểu được ân oán của hai nhà Tiêu Hàng, nhưng mà Chim Mổ vẫn luôn tin rằng quan gia nên giải không nên kết. Hơn nữa tính mạng là vô giá.
Làm sát người vô tội thì sẽ làm thù oán sâu nặng, tạo thành bất hạnh lớn hơn nữa. Chính vì vậy Kim Mỗ tới đây hôm nay, mạo muội xin Hàng tướng quân nương tay một lần, giao ra thuốc giải, cứu mạng Tiêu công tử vốn vô tội. Lại thêm một kẻ tới đòi thuốc giải. Vậy cậu tới đây để xin lỗi cũng là giả thôi. Chuyện thuốc giải này ta đã nói rất rõ ràng với Tiêu phu nhân rồi. Ta không muốn nhắc lại một lần nào nữa. Ta chỉ có một câu thôi, đừng có nằm mơ. Hàng tướng quân. Nè, ông hung dữ quá vậy. Ông già vậy rồi còn mày đặt hung dữ, coi chừng tổn Báo thọ. Ta làm sao hả? Ta thì làm sao? Không còn gì để nói nữa hả? Đủ rồi. Các người đừng ép người quá đáng, nếu không đừng trách ta ra tay. Được đó, tốt nhất là kêu Thiên Kim tiểu thư nhà ông ra đây luôn. Muốn đánh thì đánh một lần cho đã. Cô nói đủ chưa vậy? Xin lỗi Hàng tướng quân, xin phép cáo lui. Đi thôi. Tại sao chứ? Đi. Còn chưa đòi được thuốc giải mà. Tiêu công tử đó sắp chết tới nơi rồi. Ê. Khách điếm Tứ Châu. Chim Đại Hiệp. Cô là... Ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương, cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim Đại Hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Chính Hạo, con ơi. Phu nhân, con trai ta được cứu rồi. Lão già. Phu nhân, đây là Ngọc Quyên cô nương của Hàng gia, tới đây đưa thuốc giải cho con trai chúng ta. Ngọc Quyên, sao có thể được? Ta không nằm mơ đó chứ. Phu nhân, Tiêu công tử. Không nên chậm trễ, mọi người ra ngoài trước đi, để ta chữa trị cho Tiêu công tử. Còn thuốc này cuối cùng có công hiệu không? Sau một nén nhang nữa sẽ biết ngay. Được, chúng ta ra ngoài đi. Đi. Chúng ta đi. Phu nhân, bình tĩnh. Trong quá trình thử độc này, Chính Hạo sẽ toàn thân sưng đỏ, nội tạng thiêu đốt, đau đớn khó chịu, mà phải cố gắng bình tĩnh. Chúc mừng, lệnh công tử đã tỉnh lại rồi. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ, con thật sự sống lại rồi. Chính Hạo, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Tiểu gia, cậu tỉnh thật rồi. Mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Chính Hạo. Mẹ ở đây. Mẹ ở đây nè con. Mẹ, hình như con đã leo hết một ngọn núi, rồi lại leo thêm một ngọn núi nữa, làm cho con rất mệt. Con mệt lắm. Được rồi, không sao nữa đâu, không sao. Chỉ cần con lo nghỉ ngơi cho khỏe lại là được. Chính Hạo. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàng phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàng, đúng là của tổ tiên Hàng gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước, bí dược giải độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa. Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu, dù là triển hội về đây khuyên nhủ Hàng tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ
cuối cùng lại để cho Ngọc Nguyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào hàng phủ, cũng từng gặp Ngọc Nguyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn Tướng Quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Nguyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia, làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải? Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Nguyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng. Đại nhân, qua thần sắc của Ngọc Nguyên cô nương thì hoàn toàn có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này, cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng. Suy đoán này hoàn toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tử Dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Nguyên cô nương đang ở đâu? Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn Tướng Quân biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây? Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển hộ vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Tiêu phủ. Chính Hạo. Mẹ. Nào, mẹ đã hầm canh gà nhân sâm cho con mau ăn cho nóng thì sức khỏe mới hồi phục nhanh. Đa tạ mẹ. Mẹ, con đã khỏe hơn trước nhiều lắm rồi. Vậy thì mau ăn đi. Mẹ phải thấy con ăn xong mẹ mới yên tâm. Nè. Mẹ, con... Làm sao vậy? Nếu trong lòng con có tâm sự thì con cứ nói. Mẹ, sức khỏe của con đã khôi phục như ngày trước rồi. Một lát nữa con muốn ra ngoài hóng gió một chút. Con đừng có giấu mẹ. Con định đi tìm Hàn Tử Dân đó, có phải không? Con muốn mẹ phải làm sao đây? Lần trước đã vì cô ta, con xém chút nữa chết trên lôi đài. Bây giờ con khó khăn lắm mới giành lại được mạng sống từ quỷ môn quan về thôi. Vậy mà con lại đòi tìm cô ta. Mẹ, con rất lo cho cô ấy. Mấy ngày này con vẫn luôn ở bên bờ vực sinh tử. Con nghĩ cô ấy cũng không thể nào sống yên được. Không biết cô ấy sống ra sao, cũng không biết cha cô ấy đã làm gì. Mẹ, con và Tử Dân là thật lòng yêu thương nhau. Hai chúng con đã lập lời thề, cả đời này chúng con nhất định phải sống bên nhau. Con không thể nào phụ lòng cô ấy được. Nhưng mà tình yêu của hai đứa sẽ không có kết quả. Nếu không thì vì sao bọn họ lại hạ độc lấy mạng con, muốn đẩy con vào chỗ chết chứ? Kẻ muốn hại chết con là Cừu Ngọc Long, chứ không phải Tử Dân. Mẹ, trước giờ mẹ luôn phân rõ thị phi đúng sai mà. Con cầu xin mẹ cho con đi gặp Tử Dân đi, có được không? Cha không cho. Cha. Lão già. Phu nhân, bà ra ngoài trước đi. Ta có chuyện cần nói riêng với Chính Hạo. Chính Hạo, có một chuyện này con phải nói thật với cha. Con và Hàn cô nương qua lại bao lâu rồi? Đã hơn 1 năm rồi. Đã hơn 1 năm rồi. Vậy mà con lại giấu cha giấu mẹ để yêu con gái của kẻ thù, thậm chí còn hứa hẹn cả đời. Trong hơn 1 năm này, những lúc mà con với cô ta bên nhau vui vẻ, con có từng nhớ tới lời dạy của cha và mẹ con từ nhỏ tới lớn không vậy? Con có từng nhớ tới ông nội của con,
đã chết bi thương và nhục nhã không? Hai 20 năm trước, ông nội của con, Tiêu Nghiêm Tuấn tướng quân, chinh chiến xa trường, cả đời lập công biết bao nhiêu chiến công, làm tới chỉ huy đô sứ nhất phẩm. Nhưng mà có ai ngờ ông ấy lại bị chiến hữu thân nhất vu cáo là có lòng mưu phản. Ông nội của con cả đời chinh chiến, không cần mong gì, chỉ là vì một chữ trung. Trung với vua, trung với quốc gia xã tắc. Nhưng mà lòng trung thành chính trực cũng không tránh được kẻ gian vụ cáo hãm hại. Trong lúc bi phẫn, cũng là để giữ danh dự của Tiêu gia, vì để bảo vệ tính mạng của vợ con mình, ông ấy đành chứng minh bằng cái chết. Ông ấy đã dùng trường kiếm cả đời chưa từng rời tay, chém một nhát vào cổ họng, để rồi kết thúc sinh mạng của mình. Cha, Chính Hạo, con có biết không, kẻ vu cáo ông nội con, làm hại cha con tuổi nhỏ mất cha, nhà tan cửa nát mà cha nói là ai không? Hắn chính là cha của Hàn Quy Diễn, Hàn Quảng Nghị tướng quân. Hàn Quảng Nghị mật báo thành công, từ đó một bước lên mây, thuận lợi thăng quan tiến chức, tận hưởng vinh hoa phú quý. Chính Hạo, con tự hỏi lòng mình, nổi quan như vậy, mối hận như vậy, mà con là con cháu của Tiêu gia, con thực sự có thể giả câm giả điếc, làm như chưa từng có chuyện gì xảy ra sao? Chính Hạo, nếu như con vẫn còn lương tri, con vẫn còn khí tiết và tự trọng, thì con nghe lời cha, chặt đứt tơ tình, con phải chia tay với Hàn cô nương. cha. Dượng, Có chuyện gì mà hấp ta hấp tấp vậy? có chuyện này, con không biết có nên bẩm báo với Dượng không? Nói đi. Hồi nãy con trên đường đi gặp phải gia đình của Tiêu gia. Bọn họ nói là Tiêu công tử đã hồi phục rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi, là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như Là vậy? ngươi phải không? Không phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Vân, nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật, ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi.
Một mình Tử Dân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi, sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi, chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi. Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó lại có sức hút tới như vậy, dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thêm mà thôi. Dượng ơi. Hàng tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại, xá gì một đứa cháu gái chứ. Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Nguyên cô nương còn đang bị thương, ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Nguyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Dân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tử Dân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Nguyên cô nương bị đánh, Tử Dân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và Hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàng tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong Bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ, bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàng tướng quân tới. Mời Hàng tướng quân. Mạc tướng Hàng Quy Viễn bài kiến Bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàng tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàng tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mạc tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mạc tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương. Lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà Bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chim đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của Bao đại nhân,
một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. Thì ra là do Bao đại nhân cho Công Tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chiêm Chiếu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàng tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Nguyên cô nương, hy vọng Hàng tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự, cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra Bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra Bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng, quân tình khẩn cấp. Mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phủ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và có làm điều tiếng tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của Bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta Chính Hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy, Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà Bao đại nhân có điều chưa biết, Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý,
có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong quan mạc Bắc Quốc thì sao? Ông... Hàng tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa quan cũ của hai ngài, bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàng Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàng lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàng lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh Lan tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàng tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phủ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phủ cảm thấy đau lòng. Bổn phủ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời. Tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi, bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ?